Bạn đã bao giờ tự hỏi núi, sông và đảo hình thành như thế nào chưa? Thật dễ để nghĩ rằng thế giới này vẫn luôn như vậy, nhưng trái đất của chúng ta không ngừng thay đổi, được định hình bởi những lực mạnh mẽ qua hàng triệu năm. Nếu bạn có thể tựa nhanh thời gian, bạn sẽ thấy các lục địa trôi giặt, núi non mọc lên, núi lửa phun trào và sông ngòi khoét sâu những hẻm núi. Mặt đất dưới chân chúng ta không cố định như vẻ ngoài của nó. Những thay đổi này được thúc đẩy bởi các mảng kiến tạo di chuyển bên dưới chúng ta và bởi gió, nước và băng đã điêu khắc bề mặt. Kiến tạo, núi lửa, xói mòn và bồi đắp cùng nhau tạo nên những cảnh quan mà chúng ta thấy ngày nay. Mỗi ngọn núi, dòng sông và hòn đảo đều có một câu chuyện được viết bằng đá. Hiểu những câu chuyện này giúp chúng ta trân trọng sức mạnh và sự kết nối của thiên nhiên. Núi nuôi sông, sông đình hình thung lũng và đảo nổi lên từ biển, tất cả là một phần của một hệ thống vĩ đại. Trong hành trình này, chúng ta sẽ khám phá cách núi được tạo thành, cách sông khoét sâu đất liền và cách các hòn đảo nổi lên từ đại dương. Bằng cách khám phá những bí mật này, chúng ta có cái nhìn mới về hành tinh luôn thay đổi của mình. Hãy bắt đầu cuộc khám phá về gương mặt năng động của trái đất. Cuộc phiêu lưu bắt đầu ngay dưới chân chúng ta. Để hiểu về núi và đảo, chúng ta phải nhìn sâu bên dưới bề mặt. Vỏ trái đất được chia thành các mảng kiến tạo khổng lồ, nổi trên lớp mantle bán lỏng. Khi các mảng di chuyển, chúng gây ra động đất, núi lửa và tạo ra các dãy núi. Khi hai mảng lục địa va chạm, đất bị đẩy lên, tạo ra các dãy núi khổng lồ như Himalaya. Nếu mảng đại dương va chạm với mảng lục địa, mảng đại dương sẽ chìm xuống, gây ra hoạt động núi lửa. Ở ranh giới phân kỳ, magma trồi lên tạo thành đáy biển mới, như ở sông núi giữa Đại Tây Dương. Những chuyển động này tạo nên những đặc điểm ấn tượng nhất của trái đất. Lần tới khi bạn nhìn thấy một ngọn núi hoặc hòn đảo, hãy nhớ, nó được xây dựng bởi những lực sâu bên trong trái đất. Và quá trình này vẫn đang tiếp diễn cho đến ngày nay. Những ngọn núi cao nhất thế giới được sinh ra từ các vụ va chạm kiến tạo. Khi hai mảng lục địa va vào nhau, vỏ trái đất bị uốn nếp và gấp khúc, đẩy đá lên cao trong một quá trình gọi là tạo núi. Dãy Himalaya ví dụ bắt đầu hình thành khi mảng Ấn Độ va chạm với mảng Á Âu, nâng đáy biến cổ đại thành những đỉnh núi cao chót vót. Vụ va chạm này vẫn tiếp diễn cho đến ngày nay, khiến dãy Himalaya cao thêm một chút mỗi năm và gây ra những trận động đất thường xuyên. Ở Việt Nam, dãy Hoàng Liên Sơn, bao gồm Phan Xipang, được định hình bởi các lực kiến tạo tương tự, mặc dù ở quy mô nhỏ hơn. Những ngọn núi này là những ghi chép về áp lực và sự biến đổi to lớn, thể hiện rõ trong địa hình hiểm trở của chúng. Núi cũng có thể hình thành thông qua quá trình hút chìm, nơi một mảng đại dương chìm xuống dưới một lục địa, tan chảy và đẩy magma lên trên. Điều này tạo ra các chuỗi núi lửa, như dãy Andes ở Nam Mỹ. Một số magma phun trào thành núi lửa, trong khi một số khác nguội đi dưới lòng đất, làm tăng khối lượng vỏ trái đất. Mỗi dãy núi kể một câu chuyện về sự va chạm, nâng lên và lửa núi lửa. Những cảnh quan chúng ta thấy là kết quả của hàng triệu năm hoạt động địa chất không ngừng. Núi không phải là vĩnh cửu, chúng luôn phát triển, xói mòn và thay đổi. Tiếp theo, chúng ta hãy khám phá cách núi lửa xây dựng đất từ bên trong ra ngoài. Trong khi các vụ va chạm kiến tạo nâng đá lên, núi lửa tạo ra đất từ vật liệu nóng chảy sâu bên trong trái đất. Magma trồi lên qua các vết nứt trong vỏ trái đất, phun trào thành dung nhằm nguội đi và cung lại thành đá mới. Các vụ phun trào lặp đi lặp lại xây dựng nên các ngọn núi lửa, đôi khi cao và dọc, như núi lửa tặng, hoặc rồng và thoải thoải, như núi lửa hình khiên. Hoạt động núi lửa cũng có thể tạo ra toàn bộ các hòn đảo, đặc biệt là ở các điểm nóng nơi các cột magma xuyên qua vỏ trái đất. Quần đảo Hawaii là một ví dụ điển hình khi mảng Thái Bình Dương di chuyển qua một điểm nóng, một chuỗi núi lửa hình thành, với những ngọn trẻ nhất vẫn đang phun trào ngày nay. Ở Việt Nam, các núi lửa cổ đại ở Tây Nguyên đã để lại những vùng đất ba gian màu mỡ, rất thích hợp cho nông nghiệp. Các núi lửa đã tắt như Chudangja là những lời nhắc nhở về quá khứ dục lửa của khu vực. Các dạng địa hình núi lửa không chỉ định hình cảnh quan, mà còn cả đất đai và hệ sinh thái phát triển ở đó. Núi lửa là những nhà kiến tạo mạnh mẽ, xây dựng đất mọi nơi, từng chỉ có đại dương hoặc đồng bằng. Di sản của chúng được ghi lại trong đá và đặt dưới chân chúng ta, từ núi đến đảo, các lực núi lửa luôn hoạt động. Bây giờ, chúng ta hãy xem cách sông ngòi điêu khắc và biến đổi đất đai. Hành trình tiếp tục từ đỉnh núi đến đồng bằng. Một khi núi mọc lên, chúng phải đối mặt với những lực phong hóa và xói mòn không ngừng. Sông ngòi là những nhà điêu khắc của tự nhiên, phá vỡ đá và mang trầm tích từ vùng cao xuống biển. Ở vùng núi, những dòng suối chảy xiết khoét sâu những thung lũng hình chữ V và những hẻm núi ấn tượng. Hẻm núi Grand Canyon là một minh chứng cho sức mạnh của một dòng sông khoét sâu qua đá trong hàng triệu năm. Khi sông đến vùng đất bằng phẳng hơn, chúng chảy chậm lại, uốn lượn và mở rộng thung lũng của mình. Sự xói mòn ở phía ngoài các khúc quanh và sự bồi đắp ở phía trong liên tục định hình lại cảnh quan.
Sông vận chuyển cát, sỏi và phù sa, dần dần xây dựng những vùng đồng bằng ngập lụt màu mỡ. Ở Việt Nam, sông Hồng bắt nguồn từ vùng núi, khoét sâu các thung lũng trước khi uốn lượn qua các đồng bằng và tạo thành đồng bằng sông Hồng trù phú. Sông ngòi kết nối núi và vùng đất thấp, mang bản chất của cảnh quan này đến cảnh quan khác. Công việc của chúng không bao giờ kết thúc, xói mòn và bồi đắp diễn ra liên tục, định hình đất đai với mọi trận lũ lụt và hạn hán. Sông ngòi là mạch sống, tạo ra các thung lũng, đồng bằng và đồng bằng châu thọ hỗ trợ sự sống và văn minh. Hành trình của một dòng sông là một câu chuyện về sự biến đổi, từ suối núi đến đồng bằng châu thọ. Tiếp theo, chúng ta sẽ xem sông ngòi xây dựng đất mới ở cuối hành trình của chúng như thế nào. Câu chuyện về các đồng bằng châu thọ và các hòn đảo đang chờ đợi. Hãy theo dòng sông ra biển và chứng kiến sự ra đời của đất mới. Khi sông ngòi đổ ra biển, năng lượng của chúng giảm dần và chúng lắng động lượng trầm tích mang theo. Theo thời gian, điều này tạo nên những vùng đất bằng phẳng, màu mỡ gọi là đồng bằng châu thổ. Các đồng bằng châu thổ là những môi trường năng động luôn thay đổi, được cắt ngang bởi các kênh nhánh gọi là sông phân lưu. Đồng bằng sông Cửu Long ở Việt Nam là một ví dụ điển hình, được hình thành bởi trầm tích được mang đi hàng nghìn cây số từ cao nguyên Tây Tạng. Các đồng bằng châu thổ là những vùng đất nông nghiệp trọng điểm nhờ vào đất đai màu mỡ của chúng. Các hòn đảo có thể hình thành trong các đồng bằng châu thổ khi trầm tích tích tụ, tạo ra các bãi cát và bãi lầy đủ ổn định để thực vật bén rễ. Thực vật giúp cố định đất, biến các tràm tích tạm thời thành các hòn đảo vĩnh viễn. Con phùng và các con khác ở đồng bằng sông Cửu Long là sản phẩm của quá trình đang diễn ra này. Tuy nhiên, các đồng bằng châu thổ rất mong manh nếu sông mang ít trầm tích hơn, hoặc nếu biển xói mòn nhiều hơn lượng được bồi đắp. Các đồng bằng châu thổ có thể bị thu hẹp. Các hoạt động của con người như xây đắp có thể phá vỡ sự cân bằng này, đe dọa tương lai của các khu vực quan trọng này. Hiểu về sự hình thành đồng bằng châu thổ là chìa khóa để bảo vệ những khu vực màu mỡ, đông dân cư này. Các đồng bằng châu thổ và các đảo sông là những cảnh quan sống động, luôn thay đổi. Bây giờ, chúng ta hãy khám phá cách các hòn đảo hình thành xa bất kỳ con sông nào ở giữa đại dương. Các hòn đảo là những dạng địa hình được bao quanh bởi nước, hình thành theo nhiều cách khác nhau. Một số đảo như Hawaii được tạo ra từ núi lửa dưới nước nổi lên trên mặt biển. Các vòng cung đảo như Nhật Bản và Indonesia hình thành khi đá nóng chảy tạo ra chuỗi đảo núi lửa. Một số đảo khác được xây dựng bởi các sinh vật sống như san hô. Các polyp san hô tạo nên rắn san hô, dần dần hình thành đảo san hô và đảo vòng. Maldives, Trường Sa và Hoàng Sa là ví dụ điển hình về đảo san hô. Một số đảo là lục địa, tách ra khỏi đất liền khi mực nước biển dâng cao. Dù là núi lửa, san hô hay lục địa, mỗi đảo đều có câu chuyện nguồn gốc riêng. Các hòn đảo luôn thay đổi, minh chứng cho sức mạnh sáng tạo của trái đất. Núi, sông và đảo được hình thành bởi cả lực kiến tạo và lực phá hủy. Sự hình thành núi, thông qua va chạm kiến tạo hoặc hoạt động núi lửa, tạo ra đất mới, nâng đá lên cao trong hàng triệu năm. Ngược lại, sông là tác nhân xói mòn, khoét sâu các thung lũng và hẻm núi bằng cách loại bỏ vật chất. Sự hình thành đảo kết hợp cả hai, các đảo núi lửa và san hô được xây dựng lên, trong khi các đảo lục địa được tiết lộ bởi mức nước biển dâng cao. Thời gian hình thành khác nhau, núi có thể mất hàng chục triệu năm để hình thành, sông khoét sâu các hẻm núi trong hàng triệu năm, và các đồng bằng châu thổ hoặc đảo có thể thay đổi trong vòng vài thế kỷ hoặc thậm chí vài thập kỷ. Một số thay đổi diễn ra chậm và ổn định, một số khác lại kịch tính và đột ngột. Hành tinh của chúng ta luôn chuyển động từ sự trôi rất chậm chạp của các lục địa đến sự định hình nhanh chóng bởi bão hoặc phun trào. Những cảnh quan chúng ta thấy là những khoảnh khắc trong một chu kỳ sáng tạo và hủy diệt không ngừng. Hiểu những quá trình này cho thấy bản chất năng động của trái đất. Mỗi ngọn núi, dòng sông và hòn đảo là một chương trong câu chuyện đang diễn ra của hành tinh. Các lực định hình thế giới của chúng ta vẫn đang hoạt động ngày nay. Môi trường của chúng ta là sản phẩm của thời gian sâu xa và sự thay đổi liên tục. Hãy cùng suy nghĩ về lý do tại sao những dạng địa hình này lại quan trọng đối với tất cả chúng ta. Những câu chuyện của chúng cũng là những câu chuyện của chúng ta. Núi, sông và đảo không chỉ đẹp đâu nha. Chúng còn là nền tảng cho sự sống và văn minh của chúng ta đó. Núi giữ nước, rồi nước từ núi chảy xuống thành sông, cung cấp nước ngọt cho hàng tỷ người để uống, trồng trọt và làm công nghiệp nữa. Sông ngòi thì nối liền các vùng, tạo ra những vùng đồng bằng màu mỡ và là nơi nhiều nền văn minh lớn ra đời. Chúng còn giúp tạo ra điện sạch và định hình cả đất đai nữa. Nhưng mà, nếu không cẩn thận thì sông cũng có thể gây ra lũ lụt đó. Còn các hòn đảo thì sao? Chúng là nơi có rất nhiều loài động thực vật độc đáo và là môi trường sống quan trọng dưới biển. Đảo giúp người dân đánh bắt cá, buôn bán và giữ gìn văn hóa. Nhưng mà, đảo cũng rất dễ bị ảnh hưởng bởi nước biển dâng cao và biến đổi khí hậu đó. Khi chúng ta hiểu được cách mà những dạng địa hình này hình thành, chúng ta sẽ càng trân trọng vẻ đẹp và sự dễ bị tổn thương của chúng hơn. Điều đó nhắc nhở chúng ta rằng, mặt đất dưới chân mình luôn thay đổi không ngừng. Có kiến thức này giúp chúng ta quản lý tài nguyên một cách thông minh và chuẩn bị tốt hơn cho những thiên tai.
Bằng cách tìm hiểu câu chuyện của trái đất, chúng ta sẽ trở thành những người chăm sóc hành tinh này tốt hơn. Câu chuyện của trái đất cũng chính là câu chuyện của chúng ta đó. Tương lai của chúng ta phụ thuộc vào việc hiểu và tôn trọng những sức mạnh tự nhiên to lớn này. Hành trình của hành tinh chúng ta vẫn tiếp tục, và của chúng ta cũng vậy.